Xin chào các bạn. Chúng ta thường hay nói chuyện, trao đổi, giao tiếp hàng ngày với những người thân, bạn bè rất thoải mái, tự nhiên. Nhưng khi đứng trước một tập thể để thuyết trình một nội dung nào đó thì chúng ta lại ngại ngùng, lo lắng và run sợ, dẫn đến kết quả buổi thuyết trình không được thành công như mong muốn. Sau đây là một số chia sẻ giúp bạn có một buổi thuyết trình hiệu quả. Trước hết, chúng ta cần có khâu chuẩn bị thật tốt. Một là chuẩn bị về kiến thức. Khi chuẩn bị thuyết trình nội dung nào đó, chúng ta cần đảm bảo mình đã hiểu rõ về nội dung đó bằng cách tìm hiểu kỹ và soạn thảo ra một kịch bản hoàn chỉnh, gồm có phần mở bài, thân bài và kết bài. Phần mở sao cho thật hấp dẫn nên sưu tầm những câu chuyện hài hước hoặc những thông tin gây chú ý, thông tin gây sốc nhưng phải liên quan đến nội dung buổi thuyết trình, từ đó dễ dàng dẫn người nghe đến những nội dung chính. Phần thân biết chọn lọc nội dung, sắp xếp nội dung logic, trình bày dễ hiểu và mỗi một nội dung nên có những ví dụ minh họa sinh động để tránh gây nhàm chán. Phần kết nhấn mạnh lại nội dung chính và giải đáp những thắc mắc của người nghe, hãy kết thúc một cách ấn tượng và cuối cùng bao giờ cũng là lời cảm ơn khán giả đã theo dõi bài thuyết trình của mình. Thứ hai là tìm hiểu người nghe. Người nghe là ai, là nam hay nữ, độ tuổi nào, nghề gì, nhu cầu và sở thích của họ như thế nào. Hiểu được người nghe thì thuyết trình sẽ chạm được đến cảm xúc của họ. Ví dụ, nếu người nghe là những người trẻ tuổi, chúng ta có thể nói tốc độ nhanh hơn, lấy những ví dụ phù hợp với độ tuổi của họ. Nhưng nếu người nghe là người già thì chúng ta lại nên nói chậm hơn. 3 là tiến trình thuyết trình. Khi đã chuẩn bị kỹ về mặt tâm lý, chúng ta sẽ rất thoải mái và sẵn sàng. Hãy bắt đầu với tâm trạng vui vẻ, hứng khởi, truyền cảm hứng. Đừng mang tâm lý lo lắng và sợ hãi. Coi khán giả là những người thân bạn bè của mình đang nói chuyện với mình, chia sẻ với mình một vấn đề mà mọi người cùng quan tâm. Khi thuyết trình, cần chú ý trang phục, đầu tóc, giày dép, mùi hương, trang sức luôn luôn phải phù hợp với môi trường và đối tượng người nghe. Người nghe là người trẻ thì chúng ta ăn mặc như thế nào? Người nghe là người già, chúng ta ăn mặc như thế nào? Người nghe là người nữ hay người nghe chủ yếu là nam? Người nghe là các doanh nghiệp hay người nghe là người nông dân? Tùy thuộc vào đối tượng người nghe và môi trường mà chúng ta sẽ tham gia buổi thuyết trình để chúng ta có những hình ảnh hoàn hảo và phù hợp nhất. Giọng nói rõ nét, lưu loát, phát âm chuẩn và có ngữ điệu, có lướt qua, có nhấn mạnh, lúc cao, lúc thấp, đừng nói đều đều như ru ngủ, sẽ gây ức chế thần kinh cho người nghe. Và trong quá trình nói, chúng ta phải luôn luôn kết nối với khán giả. Ví dụ như khi bắt đầu bước vào, nhìn khán giả mỉm cười. Trong quá trình nói chuyện, luôn luôn giao tiếp bằng ngôn ngữ cơ thể như ánh mắt, nét mặt, điệu bộ, cử chỉ. Động tác phải tự nhiên và hợp lý, có đi lại nhưng mà không đi lại quá nhiều và không đứng một chỗ quá lâu. Trong quá trình thuyết trình sẽ có những ý kiến phản hồi của người nghe, chúng ta sẽ mời họ phát biểu, nghe xong cảm ơn và mời ngồi. Tuyệt đối không chỉ tay vào mặt người khác. Và khi viết bảng hoặc trình chiếu, phải đảm bảo chữ viết dễ đọc, rõ ràng và trình bày khoa học. Trên đây là những chia sẻ từ thực tiễn kinh nghiệm giảng dạy của cô giáo Mignon. Xin trân trọng cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.